Kỷ niệm 2 năm đính hôn, Khởi My Kevin Khánh cùng nhắn nhủ, đã 2 năm mà lẹ như 2 tháng. Sau khi chính thức trở thành vợ chồng của nhau, thì chuyện tình cảm của cặp đôi này vẫn thu hút sự chú ý của khán giả. Cả hai xem nhau như những người bạn thân, chính vì thế mà cuộc sống vợ chồng luôn nhẹ nhàng và thoải mái. 25 tháng 4, vợ chồng Khởi My Kevin Khánh đã cùng nhắc lại kỷ niệm của họ cách đây 2 năm. Cụ thể cũng chính ngày này 2 năm trước, thì cặp đôi đã bí mật tổ chức lễ đính hôn tại quê nhà Khởi My, trở thành bạn đời của nhau sau một thời gian hẹn hò. Cả hai đã giấu kín mọi thông tin về ngày trọng đại này, mới đến khi một số hình ảnh được tiết lộ thì Kevin Khánh mới đăng tải hình ảnh tại lễ hội, đi cùng là dòng trạng thái hào hứng. Tôi đã làm được điều mình ấp ủ, I married my brother. Khoảnh khắc này, thời điểm ấy đã chiếm sóng hầu hết các diễn đàn và nhận được nhiều lời chúc mừng từ phía người hâm mộ. Đến hôm nay, Khởi My khoe lại ảnh cũ và bộc bạch, ngày đó không ai tin đây là sự thật, và đã 2 năm mà lẹ như 2 tháng, hú hồn chưa? Cũng giống như vợ Kevin Khánh bày tỏ, 2 năm rồi hử, như 2 tháng. Từ lúc chính thức là vợ chồng đến nay, mọi người luôn cảm nhận được sự vui vẻ hạnh phúc của Khởi My và Kevin Khánh. Có lẽ cách họ xem nhau là những người bạn thân, có thể đi phượt khắp mọi nơi, đã làm cho cuộc sống vợ chồng luôn được thoải mái, nhẹ nhàng. Đặc biệt, một thói quen khó từ bỏ lúc hẹn hò cho đến lúc kết hôn, chính là hành động dìm hàng đối phương công khai trên mạng xã hội. Rất nhiều hình ảnh lầy lội nhất đều được người trong cuộc đăng đàn trêu ghẹo. Đến nay, khán giả vẫn rất mong ngóng tin vui con cái của cặp đôi này, nhưng có lẽ cả hai vẫn dành thời gian nhiều cho các dự án chạy show của họ. Khởi My Kevin Khánh chính thức là vợ chồng với nhau vào ngày 23 tháng 11, 2017. Thời điểm ấy, hình ảnh và thông tin lễ cưới của họ được xuất hiện trên khắp các diễn đàn và gây được sự chú ý từ dư luận, bởi lẽ họ là những nghệ sĩ khá bình dân, gây được thiện cảm lớn với khán giả ở khắp các tỉnh thành, và ai cũng ngưỡng mộ trước mối tình ngọt ngào và không kém phần hài hước của cả hai.